Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính chào mừng quý vị đã quay trở lại với kênh Tìm Về Phật Pháp. Thưa quý vị, trong những buổi chia sẻ trước, chúng ta có thể đã cùng nhau nhìn vào sự thật về khổ đau, khổ đế, những nỗi bất an, bất toại nguyện luôn hiện hữu trong kiếp nhân sinh, và chúng ta cũng đã soi rọi vào nguyên nhân của khổ đau. Tập đế chính là lòng ái dục, sự tham ái và bám víu không ngừng nghỉ của tâm thức khi đã biết bệnh và biết nguyên nhân gây ra bệnh. Một câu hỏi tất yếu sẽ nảy sinh trong lòng mỗi chúng ta: liệu có phương thuốc nào để chữa lành hay không? Liệu có một trạng thái nào mà ở đó mọi khổ đau, phiền não đều được chấm dứt hoàn toàn? Đây không phải là một câu hỏi của sự tò mò, mà là tiếng kêu tha thiết từ sâu thẳm tâm hồn của mỗi chúng sinh đang khao khát bình yên. Và hôm nay, chúng ta sẽ cùng nhau lắng nghe câu trả lời vĩ đại mà Đức Thế Tôn đã chứng ngộ và tuyên thuyết. Sự thật thứ ba trong tứ diệu đế, diệt đế, sự thật về khả năng chấm dứt hoàn toàn khổ đau. Quý vị có bao giờ khao khát một niềm hạnh phúc không mong manh, một sự bình an không bị lay chuyển bởi sóng gió cuộc đời? Quý vị có từng mơ về một trạng thái mà ở đó ngọn lửa của tham lam, sân hận và si mê đã hoàn toàn được dập tắt? Trạng thái đó có thật hay không, hay chỉ là một ý niệm đẹp đẽ, một giấc mơ xa vời? Con đường nào sẽ đưa chúng ta đến bến bờ của sự an lạc tuyệt đối ấy? Danh từ Niết Bàn mà chúng ta thường nghe thật sự có ý nghĩa là gì? Nó có phải là một cõi thiên đường ở đâu đó, hay là một thực tại có thể chứng nghiệm ngay tại đây và bây giờ? Video này chính là câu trả lời cho những trăn trở đó. Mục đích của chúng ta trong buổi chia sẻ hôm nay là cùng nhau khám phá diệt đế, không phải như một giáo điều khô khan, mà như một tin vui, một khả năng có thật dành cho tất cả mọi người. Chúng ta sẽ cùng nhau vén bức màn bí ẩn của Niết Bàn để thấy rằng đó không phải là sự hủy diệt hay trống rỗng, mà là trạng thái an lạc, tự do và tĩnh lặng cao tột nhất. Khi theo dõi hết video này, quý vị sẽ được củng cố một niềm tin vững chắc rằng khổ đau có thể được chấm dứt, và con đường đi đến sự chấm dứt ấy hoàn toàn có thật. Đây là một hành trình của hy vọng, của trí tuệ và của sự giải thoát. Để bắt đầu hành trình khám phá diệt đế, không gì xác thực và uy quyền hơn là lắng nghe chính lời dạy nguyên thủy của Đức Phật trong bài pháp đầu tiên, Kinh Chuyển Pháp Luân. Sau khi đã chỉ ra khổ và nguồn gốc của khổ, Đức Thế Tôn đã tuyên bố về sự thật thứ ba: này các tỳ kheo, đây là thánh đế về sự diệt khổ, diệt đế. Đó chính là sự đoạn diệt hoàn toàn, không còn tàn dư của ái dục, sự từ bỏ ái dục, sự xả ly ái dục, sự giải thoát khỏi ái dục, sự không chấp thủ ái dục. Lời tuyên bố này ngắn gọn nhưng mang sức mạnh của một sư tử hống, làm chấn động tâm thức. Đức Phật đã khẳng định một cách đanh thép: có một sự chấm dứt, và sự chấm dứt đó không phải là điều gì khác hơn là sự đoạn diệt hoàn toàn, không còn tàn dư của ái dục. Ngài dùng rất nhiều từ đồng nghĩa: từ bỏ, xả ly, giải thoát, không chấp thủ, để nhấn mạnh một điều: gốc rễ của khổ đau là ái dục, và khi gốc rễ được nhổ bỏ thì cây khổ đau tự khắc sẽ khô héo và tàn lụi. Đây không phải là sự trấn áp hay đè nén ham muốn, mà là sự chuyển hóa tận gốc rễ bằng trí tuệ, thấy rõ bản chất vô thường, khổ, vô ngã của vạn vật để không còn bám víu vào chúng nữa. Bối cảnh của lời dạy này là vô cùng thiêng liêng. Đó là tại vườn Lộc Quyển. Sau 49 ngày đêm thiền định dưới cội Bồ Đề và đạt đến vô thượng chánh đẳng chánh giác, Đức Phật đã tìm đến 5 người bạn đồng tu khổ hạnh trước kia của mình để chia sẻ chân lý Ngài vừa chứng ngộ. Bài pháp này được ví như bánh xe Pháp, Pháp Luân, lần đầu tiên được lăn bánh trên thế gian, mở ra con đường giác ngộ cho vô lượng chúng sinh. Trong bối cảnh triết học Ấn Độ lúc bấy giờ, người ta đi tìm sự giải thoát hoặc bằng cách ép sát khổ hạnh, hoặc bằng cách đắm mình trong dục lạc, hoặc cầu nguyện một đấng thần linh ban phước. Lời dạy của Phật đã mở ra một con đường trung đạo hoàn toàn mới. Ngài khẳng định sự giải thoát không đến từ bên ngoài, mà đến từ sự chuyển hóa nội tâm
Diệt đế không phải là một phần thưởng ở thế giới bên kia, mà là một thực tại có thể được chứng ngộ ngay trong kiếp sống này, khi tâm đã hoàn toàn thanh tịnh, không còn bị ái dục trói buộc. Tính phổ quát và vĩnh cửu của lời dạy này nằm ở chỗ, dù ở bất kỳ thời đại nào, con người vẫn bị chi phối bởi ba ngọn lửa tham, sân si và diệt đế. Sự dập tắt ba ngọn lửa đó vẫn mãi là mục tiêu tối thượng, là niềm an lạc chân thật nhất mà bất kỳ ai cũng có thể hướng đến và đạt được. Để quý vị có thể thẩm thấu trọn vẹn tinh hoa của lời Phật dạy này, tôi xin được đi sâu vào giải nghĩa và phân tích từng tầng lớp ý nghĩa, giúp quý vị thấy rõ sự mầu nhiệm ẩn chứa trong từng câu chữ. Trước hết, diệt đế, Nerokasaka. Diệt có nghĩa là sự chấm dứt, sự dập tắt, sự vắng mặt. Đế là sự thật cao quý, một chân lý không thể thay đổi. Vậy diệt đế là sự thật cao quý về sự chấm dứt của khổ đau. Điều này vô cùng quan trọng. Đức Phật không chỉ nói có thể chấm dứt khổ đau, mà Ngài khẳng định đó là một sự thật, một chân lý. Đây là một lời tuyên bố đầy lạc quan, gieo vào lòng chúng ta một niềm tin mãnh liệt. Trạng thái sau khi khổ đau đã được chấm dứt hoàn toàn được gọi là Niết Bàn, Nirvana. Từ này có nghĩa là sự thổi hoặc sự dập tắt. Chúng ta có thể hình dung phiền não, ái dục giống như ba ngọn lửa: lửa tham, lửa sân và lửa si. Niết Bàn chính là trạng thái khi ba ngọn lửa này đã được dập tắt hoàn toàn, vì không còn nhiên liệu để cháy. Nhiên liệu đó chính là sự vô minh và chấp thủ. Ngọn lửa khi tắt, nó không đi về phương Đông hay phương Tây, nó chỉ đơn giản là không còn hiện hữu. Tương tự, Niết Bàn không phải là một nơi để đến, mà là một trạng thái của tâm khi đã hoàn toàn giải thoát. Triết lý sâu xa ẩn chứa đằng sau khả năng của diệt đế chính là giáo lý duyên khởi. Vì khổ đau, khổ đế phát sinh từ những điều kiện tập đế, nên khi các điều kiện đó được loại bỏ, khổ đau sẽ chấm dứt. Đây là một quy luật nhân quả rất khoa học và logic. Nếu khổ đau là một thứ gì đó có sẵn, một định mệnh, một bản chất cố hữu của chúng ta, thì không có cách nào thoát khỏi nó. Nhưng không, Đức Phật chỉ ra rằng khổ đau chỉ là một hiện tượng duyên sinh. Vì nó là duyên sinh nên nó có thể được đoạn diệt. Điều này trao cho con người một sức mạnh và trách nhiệm to lớn đối với vận mệnh của chính mình. Chúng ta không phải là nạn nhân bất lực của số phận, mà chính là người có khả năng nhổ đi gốc rễ của phiền não. Sự chấm dứt của khổ đau không phải là một sự tiêu diệt bản ngã, vì theo giáo lý vô ngã, vốn không có một cái ngã thường hằng, bất biến để mà tiêu diệt. Sự dập tắt ở đây là dập tắt những ý niệm sai lầm về một cái tôi, và những phiền não phát sinh từ ý niệm sai lầm đó. Hãy liên hệ với thực tế cuộc sống. Quý vị có thể đã từng trải nghiệm những tiểu niết bàn, những khoảnh khắc của diệt đế ngay trong đời thường. Đó là khi quý vị tha thứ cho một người đã làm mình tổn thương và cảm nhận được sự nhẹ nhõm, tức thì trong tâm hồn gánh nặng của sự oán hận, một hình thức của khổ đau, đã được diệt ngay khoảnh khắc đó. Đó là khi quý vị đang lo lắng tột độ về một kỳ thi, nhưng rồi quý vị hít một hơi thật sâu và chấp nhận rằng mình đã làm hết sức, kết quả ra sao cũng được. Và một sự bình an tràn ngập tâm trí. Sự bám víu vào kết quả, ái dục đã được tạm thời buông bỏ, và khổ đau từ đó cũng chấm dứt. Diệt đế ở cấp độ tuyệt đối là sự duy trì vĩnh viễn trạng thái bình an và không còn bị lay động này. Đó là một trạng thái của sự tự do hoàn toàn. Tâm không còn phản ứng một cách mù quáng với các kích thích bên ngoài, mà an trú trong sự tĩnh lặng, sáng suốt và từ bi vô điều kiện. Để minh họa cho sức mạnh chuyển hóa và khả năng đạt đến diệt đế của một con người, không có câu chuyện nào sống động và kịch tính hơn câu chuyện về tôn giả Angumala trước khi gặp Đức Phật. Angumala là một kẻ sát nhân hàng loạt khét tiếng, gieo rắc nỗi kinh hoàng khắp vương quốc Kosala do một sự hiểu lầm và lời xúi giục độc ác của những người xung quanh. Ông tin rằng mình phải giết 1000 người và lấy ngón tay của họ sâu thành một chuỗi vòng đeo trên cổ. Từ đó ông có cái tên Angulimala,
nghĩa là vòng hoa ngón tay. Ông đã giết 999 người, chìm sâu trong tột cùng của bạo lực, sân hận và si mê. Ông chính là hiện thân cho khổ đế và tập đế. Một ngày nọ, Đức Phật với lòng từ bi vô hạn đã đi một mình vào khu rừng nơi Angulimala đang ẩn náu. Bất chấp mọi lời can ngăn, nhìn thấy Đức Phật, Angulimala mừng rỡ vì nghĩ rằng đây sẽ là nạn nhân cuối cùng ông cầm gươm đuổi theo. Nhưng kỳ lạ thay, dù ông dùng hết sức bình sinh để chạy, ông vẫn không thể nào đuổi kịp Đức Phật đang đi với những bước thông dong tự tại. Kiệt sức, Angulimala hét lên: "Dừng lại, Sa môn!" Dừng lại. Đức Phật vẫn bước đi, quay lại đáp với một giọng nói trầm hùng và tĩnh lặng: "Ta đã dừng lại rồi, Angulimala. Chỉ có ngươi là chưa dừng lại thôi." Câu nói đó như một tiếng chuông lớn thức tỉnh Angulimala. Ta đã dừng lại rồi. Đức Phật đã dừng lại việc gieo nhân đau khổ, dừng lại vòng quay sinh tử luân hồi. Còn Angulimala vẫn đang chạy trong vô minh, trong hận thù, trong bạo lực. Giây phút đó, Angulimala bừng tỉnh. Ông quăng bỏ vũ khí, quỳ xuống dưới chân Đức Phật và xin được xuất gia. Từ một kẻ sát nhân, ông trở thành một vị tỳ kheo. Con đường tu tập của ông không hề dễ dàng. Ông vẫn phải chịu đựng sự căm ghét, bị người đời ném đá khi đi khất thực. Nhưng tâm ông không còn lay động. Nhờ sự thực hành miên mật, cuối cùng tôn giả Angulimala đã chứng quả A-la-hán, đạt đến trạng thái niết bàn, chấm dứt hoàn toàn khổ đau. Câu chuyện của ngài là một minh chứng hùng hồn rằng dù một người có chìm sâu trong tội lỗi và đau khổ đến đâu, diệt đế vẫn là một khả năng có thật. Con à, trong kinh Từ Bi Metta Sutta, Đức Phật dạy rằng người có tâm từ là người hạnh phúc nhất. Vì sao vậy? Vì tâm từ chính là gốc rễ của an lạc cho mình và cho người. Tâm từ là lòng thương không điều kiện, không phân biệt, không mong cầu đáp lại. Khi con khởi tâm từ, tức là con đã giải thoát chính mình khỏi hận thù, ganh ghét và phiền não. Người có tâm từ, dù gặp cảnh trái ý, vẫn biết nhẫn nhịn và giữ được nụ cười. Họ không bị cuốn theo sân hận, nên tâm luôn nhẹ nhàng. Phước báu lớn nhất không phải là giàu sang, mà là tâm hồn trong sáng, biết thương người, biết buông bỏ và biết sống bằng lòng từ. Người như vậy đi đến đâu cũng đem lại sự dễ chịu, được mọi người quý mến. Và chính họ là người đang sống trong cõi tịnh độ, ngay giữa trần gian. Cho nên con à, mỗi ngày hãy quán chiếu lòng mình, nuôi dưỡng tâm tự như chăm một vườn hoa, một nụ cười tự ái. Ánh sáng của sự giác ngộ có thể chiếu rọi vào những góc tối tăm nhất của tâm hồn và chuyển hóa nó hoàn toàn. Diệt đế là đích đến, là sự thật về khả năng chấm dứt khổ đau. Vậy con đường nào đưa chúng ta đến đó? Đức Phật đã chỉ dạy một con đường rất rõ ràng và thực tiễn. Đó chính là sự thật thứ tư, đạo đế, hay còn gọi là bát chánh đạo, con đường 8 nhánh cao quý. Đây chính là tấm bản đồ chi tiết để chúng ta ứng dụng vào đời sống. Bát chánh đạo bao gồm chánh kiến, hiểu biết đúng; chánh tư duy, suy nghĩ đúng; chánh ngữ, lời nói đúng; chánh nghiệp, hành động đúng; chánh mạng, sinh kế đúng; chánh tinh tấn, nỗ lực đúng; chánh niệm, ý thức đúng; và chánh định, tập trung đúng. 8 nhánh này được chia làm 3 nhóm lớn: với đạo đức, định thiền định và tuệ tuệ, trí tuệ. Chúng ta không cần phải thực hành một cách tuần tự, mà có thể thực hành đồng thời, vì chúng hỗ trợ lẫn nhau. Ví dụ, khi quý vị thực hành chánh ngữ, không nói dối, không nói lời độc ác, quý vị đang gieo nhân bình an cho mình và người. Đó là một bước đi trên con đường dẫn đến diệt đế. Để bắt đầu, quý vị có thể thực hành một bài tập vô cùng mạnh mẽ. Đó là thực hành dừng lại theo tinh thần của tôn giả Angulimala. Mỗi khi một cơn giận, một nỗi buồn hay một sự tham muốn mạnh mẽ nổi lên, thay vì lập tức hành động theo nó, hãy thử dừng lại trong 3 giây, chỉ 3 giây thôi. Trong 3 giây đó,
hãy hít một hơi thật sâu và nhận diện. Cơn giận đang ở đây. Quý vị không cần làm gì cả, chỉ cần nhận biết sự có mặt của nó. Hành động dừng lại và nhận biết này chính là thực hành chánh niệm. Nó tạo ra một khoảng trống quý giá, giúp ta cắt đứt chuỗi phản ứng tự động của phiền não. Đây chính là bước đầu tiên để dập tắt nhiên liệu, không cho ngọn lửa bùng lên. Tôi xin chia sẻ một lời khuyên thiết thực. Con đường bát chánh đạo không phải là một con đường của sự hoàn hảo, mà là một con đường của sự tu tập. Sẽ có những lúc chúng ta vấp ngã, nói một lời không đúng, có một suy nghĩ tiêu cực. Những lúc đó, xin đừng tự dằn vặt, hãy thực hành chánh tinh tấn, nỗ lực đứng dậy và đi tiếp với một tấm lòng từ bi với chính mình. Mỗi bước chân, dù nhỏ, đi trên con đường chánh đạo đều là một bước tiến gần hơn đến bến bờ của sự an lạc, của diệt đế. Hãy bắt đầu từ những việc nhỏ nhất trong khả năng của mình. Chúng ta đã cùng nhau chiêm nghiệm về diệt đế, sự thật cao quý thứ ba, một lời hứa vĩ đại về khả năng chấm dứt hoàn toàn khổ đau. Chúng ta đã hiểu rằng niết bàn không phải là một cõi giới xa lạ, mà là trạng thái của một tâm hồn đã được dập tắt ngọn lửa tham, sân si, một trạng thái của sự bình an, tự do và tĩnh lặng tuyệt đối. Câu chuyện của tôn giả Angulimala đã cho chúng ta thấy rằng không có ai là không có khả năng chuyển hóa, và quan trọng nhất, chúng ta đã biết đến đạo đế. Con đường bát chánh đạo là tấm bản đồ thực tiễn để đi đến bến bờ an lạc đó. Thông điệp cốt lõi của diệt đế là một thông điệp của hy vọng. Khổ đau có nguyên nhân, và vì có nguyên nhân nên nó có thể được chấm dứt. Tôi tha thiết mong rằng quý vị sẽ mang ngọn đuốc hy vọng này vào cuộc sống của mình. Hãy bắt đầu bước những bước chân đầu tiên trên con đường bát chánh đạo. Dù là nhỏ nhất, đó có thể là một lời nói chân thật, một hành động tử tế, một phút giây dừng lại để thở. Mỗi hành động đó đều là một giọt nước góp phần dập tắt ngọn lửa phiền não. Nếu quý vị thấy video này có thể mang lợi lạc cho ai đó, xin đừng ngần ngại chia sẻ để bánh xe Pháp được lăn đi xa hơn, mang ánh sáng của sự thật đến với nhiều người hơn. Cuối cùng, sự ủng hộ và tương tác của quý vị chính là nguồn động lực để kênh Tìm về Phật Pháp tiếp tục phụng sự. Xin hãy để lại một lượt thích nếu quý vị cảm thấy đồng điệu, đăng ký kênh để cùng chúng tôi tiếp tục hành trình khám phá Phật Pháp, và bình luận bên dưới để chia sẻ những cảm nhận hay thắc mắc của quý vị. Xin chân thành tri ân sự lắng nghe của quý vị. Nguyện cầu cho tất cả chúng ta đều tìm thấy và an trú trong sự bình yên của diệt đế. Nam Mô A Di Đà Phật.